Ui dồi. Rồi ra ngoài hết rồi, được mỗi một cái gần bia thôi. Không lên rồi. Ôi ôi ôi. Một đoạn rất là dài nữa thì mới đến nóc hầm. Yeah. Ui giời ơi. Có một điều mà có thể nhiều bạn chưa biết, đó là khu di tích lịch sử địa đạo Củ Chi có 2 điểm tham quan khác nhau và với quy mô cũng rất khác biệt, là địa đạo Bến Dược và địa đạo Bến Đình. Cũng như đi địa đạo Củ Chi không chỉ có trải nghiệm chui hầm mà còn nhiều hoạt động khác nữa. Và đây là chuyến đi đến địa đạo Bến Dược, khu địa đạo rộng tới 100 ha của mình bằng xe buýt chỉ trong một ngày, với chi phí chưa tới 200k. Tuy không mới lắm, nhưng lịch sử mà, chẳng bao giờ có khái niệm lỗi thời cả. Mong là sẽ mang đến nhiều thông tin và động lực để bạn tới nơi này một lần nhé. Đi nào! Địa đạo Bến Dược cách trung tâm thành phố Hồ Chí Minh tới gần 60 km, nên nếu bạn đi ít người, phương án tối ưu nhất là xe buýt. Tổng chi phí di chuyển 2 chiều chỉ khoảng 60k thôi. Đầu tiên là đi buýt 13 để đến bến xe Củ Chi, sau đó đi tiếp xe 79 tới ngã ba vào địa đạo. Tổng thời gian di chuyển nếu giao thông thuận lợi là khoảng hơn 2 tiếng. Hiện tại thì mình đang ngồi trên xe buýt ở bến xe Củ Chi và chờ để đến địa đạo Bến Dược. Địa đạo Bến Dược thì xa hơn địa đạo Bến Đình, và ngày hôm nay thì mình quyết định sẽ đi điểm xa hơn, tại vì nghe nói là ở điểm xa này thì có rất nhiều thứ để xem. Mặc dù hôm nay là cuối tuần nhưng mà hiện tại là trên xe là không có ai cả, và nếu mà đi xe buýt theo tuyến 13 bến thành Củ Chi đến Củ Chi thì cũng không đông. Thời gian di chuyển thì cũng chỉ khoảng 1 tiếng thôi, và dự kiến là sẽ đến địa đạo Củ Chi vào khoảng 9 giờ sáng. Hy vọng là sẽ kịp để mình có thể tham quan được hết khu vực địa đạo này. Các anh tài xế vui tính ghê. Rồi, đã đến địa đạo. Từ tỉnh nè. Một mình bao trọn địa đạo không có ai cả. Xe điện. Ủa sao anh ngồi bần thần vậy? Bãi giữ xe 2 bánh, bãi giữ xe mô tô. Ở đây có bao gồm 2 vé, vé vào cổng và vé tham quan địa đạo. Chưa gồm vé xe điện nha. Rồi. Bây giờ đi bộ vô. Qua cái chỗ mua vé vừa nãy thì nếu như mà mọi người đi xe ô tô riêng thì cũng có thể mua vé cho xe này. Còn nếu không thì có thể lựa chọn là đi xe điện. Tuy nhiên là cái xe điện đấy thì tối thiểu 5 người mới đi được, trong khi có mỗi một mình thôi, cho nên là mình sẽ chỉ có một lựa chọn là quốc bộ khoảng 1 km đến khu vực tham quan chính. Còn khi mà mua vé thì người Việt Nam mình thì chỉ mất vé mà là 35.000 thôi cho khu vực cho vé vào cổng, và tham quan thêm khu vực tái hiện vùng giải phóng là 65.000 nữa, thì tổng giá vé sẽ là 100.000 là tham quan tất tần tật khu vực địa đạo Bến Dược này luôn. Yeah, và mọi người đến đây là không chỉ để tham quan di tích lịch sử đâu, mà theo như mình nhìn thấy này, có cả nhà hàng này, các khu vực vui chơi giải trí. Các gia đình còn có thể đến đây để vui chơi cuối tuần, hay là các công ty và hội nhóm thì đến đây để chơi các trò chơi team building các thứ nữa. Địa đạo Bến Dược là nơi đóng quân và làm việc của khu ủy và Bộ Tư lệnh Quân khu Sài Gòn, Chợ Lớn, Gia Định, bộ máy lãnh đạo cao nhất của cách mạng tại khu vực Sài Gòn và vùng phụ cận. Cũng tức là nó có vai trò gần như là tổng hành dinh bí mật của cách mạng miền Nam trong kháng chiến chống Mỹ. Tuy vị trí hiểm hóc ngay sát đầu não của chính quyền Sài Gòn, nhưng nơi này đã tồn tại được hàng chục năm, tạo nên một mạng lưới kháng chiến vững chắc, góp phần quan trọng vào thắng lợi cuối cùng của cuộc kháng chiến chống Mỹ. Tuy nhiên, có lẽ vì khoảng cách xa hơn Bến Đình, nên nơi này không quá tấp nập du khách tham quan theo tour, mà phù hợp với những ai muốn từ từ khám phá, tìm hiểu về lịch sử. Qua cổng một đoạn là đền tưởng niệm liệt sĩ Bến Dược, nơi bạn có thể dừng chân vào thắp cho các anh hùng một nén nhang thơm. Hiện tại, theo mình biết, khu di tích lịch sử Củ Chi cũng là nơi duy nhất có trải nghiệm bắn súng đạn thật dành cho khách lẻ. Sau khi đi vào trong một đoạn là các bạn sẽ bắt gặp ngay quầy bán đạn. Bây giờ thì hãy cùng mình lên xe điện để đi thử tài bắn súng nào. Ok, mình cảm ơn. Sau khi vòng về một đoạn xa xa thì bây giờ mình đã đến trường bắn quốc phòng rồi.
Và mình đã mua 5 viên đạn của khẩu M16 thì thấy em địa phương tư vấn là khẩu đấy bắn sẽ bớt giật. Mình sẽ trải nghiệm bắn súng quốc phòng. Free of charge. San Antonio. Yeah. We will not come back right here. Okay. We will not come back. Trên này có một khán đài để mọi người có thể quan sát này. Vẫn chưa nhìn thấy nó bọt ở chỗ nào. À kia, đây, có khói bay lên. Có khói bay lên đấy. Ủa, nhưng sao trên camera đây này, vừa nãy khói bay lên chỗ đây, cái chỗ này này. Khói bay lên chỗ này. Đi cỏ vào nhìn rồi cái lỗ ngắm này 3 điểm song song đứng lại cũng còn. Em có bãi cái chưa thấy cái bia đâu. Cái nheo mắt vào mới thấy được nó nhìn nheo mắt lại. Mình ngắm mà phải nheo mắt lại chứ nheo mắt không thấy được. Sao em? Em hơi lùi thế sao? Em kiếm này em mới nhìn thấy bia. Rồi sau cùng phải gồng người xíu nha. Chân trước chân sau. Đúng rồi, bây giờ đó. Làm nào để biết được là chúng em của Cao à, bắn cao à. Bắn cao nhìn lại. Cao quá rồi. vẫn cao. Dạ. Hạ nòng xuống chút. Hạ nòng xuống. Đó mình là đó và hạ nòng xuống chút. Bây giờ là có cao hay thấp ạ? Xuống thấp à, sao thấp xuống viên bia rồi. Cao một xíu. Để xuống thấp quá. Thấp quá. Anh ơi, 3 điểm là cái nóc này luôn. Đúng rồi. Đầu đỉnh đó chứ rồi cái lỗ ngắm đó chứ đó thẳng tới là tầm bia. Cái này mà mai mốt cho đi chiến đấu ở Bệ Tổ quốc thì chiến đấu với nào lên đây sao? Là bên tay bên trái. Đánh trái. Đúng rồi. Khoảng điểm 7 này. Trong vòng đen nhưng mà không có nhiều đường thông. À, em bán hết 5 cái rồi. Hết rồi quá. Ngày xưa thành may mà không khí có phòng súng thật hủi trượt. Một điểm 7. Còn lại rớt hết luôn. Bắn xong rồi bây giờ lên đây để xem mọi người bắn. Khẩu mình bắn thì là khẩu M16 và mình chọn theo tư vấn của em bắn đạn. Em ấy nói là nếu như mà nữ bắn khẩu M16 thì nó sẽ đỡ giật hơn, và đúng là nó ít giật thật. Và bắn cũng khá là nhẹ, mỗi tội là mình không biết bắn. Cho nên là điều này là cho thấy tầm quan trọng của việc phải học quốc phòng một cách tử tế các bạn ạ. Thì anh ấy bảo mình ngắm 3 điểm thẳng hàng nhau, mình ngắm thẳng rồi, nhưng mà đến lúc mình bắn thì nó vẫn cách xa bia một khoảng rất là xa luôn ấy. Và thậm chí là mình bắn xong mà mình còn không nhìn thấy là mình bắn vào đâu, tại vì mình bị cận. Cứ nói một tí lại phải dừng, tại vì tiếng súng to quá. Ai mà bắn một tràng là gọi là điếc inh tai luôn ấy. Nhưng mà trải nghiệm này thì có vẻ là các du khách nước ngoài sẽ thích hơn, tại vì là từ nãy đến giờ khi mà mình đến ấy, thì cũng chỉ toàn thấy các đoàn khách nước ngoài thôi, là Âu này, Mỹ này, Phi này, Hàn này, Trung này, chứ không có khách Việt Nam nào cả. Và mình thì hiện tại cho đến thời điểm bây giờ là khoảng 11 giờ sáng thì mình là khách Việt Nam duy nhất. Có thể là lý do không có nhiều người Việt Nam trải nghiệm lắm, tại vì mức giá của nó hơi cao. Bạn sẽ phải mua tối thiểu là 5 viên đạn và mỗi viên đạn trị giá 60.000, tức là tối thiểu là 300.000. Bắn súng chỉ trong vòng khoảng 5 phút thôi. Tuy nhiên thì mình nghĩ là đây cũng là một cái trải nghiệm khá là thú vị và nó khá là đặc trưng của khu vực địa đạo Củ Chi ấy. Mọi người nên thử. Hiện giờ thì mình đã di chuyển từ trường bắn ra khu vực tái hiện vùng giải phóng rồi. Theo gợi ý của bạn bán đạn cho mình thì sau khi mà mình đi trường bắn xong thì nên bảo xe điện là chở thẳng ra khu tái hiện vùng giải phóng để tham quan khu vực này trước, rồi đến lúc mà đi ngược ra thì sẽ tham quan địa đạo sau.
Và bây giờ thì vẫn đang ngồi chờ để được vào tham quan, tại vì là ở đây thì không phải để muốn tham quan lúc nào cũng được, thì chắc khả năng là họ sẽ có hướng dẫn viên. Lát nữa sẽ xem sau. Có một cái điểm lưu ý khi mà mọi người đi trải nghiệm cái dịch vụ bắn súng quốc phòng ấy, đấy chính là cái xe điện mà sẽ chở mình từ khu vực mua đạn ở phía bên ngoài gần cổng đi vào khu vực bên trong này sẽ là xe điện chờ mình luôn để chở mình ra, cho nên là mọi người sau khi mà bắn xong thì chúng ta cố gắng là sắp xếp thời gian để quay ra nhanh nhanh. Lúc nãy thì mình không ai nói với mình điều đấy cả, thế nên là mình đã trèo lên trên khán đài, mình ngồi mất khoảng 10 phút và các anh chị ở đây phải đi tìm mình tại vì sợ là mình đi lạc. Đây, hóa ra là mỗi lần thì sẽ có một toán khách được vào thôi, và cái toán khách trước thì đã tham quan xong rồi. Chắc là bây giờ sẽ đến lượt mình đấy. Wow, sao lại đi vào rừng tre rồi? Làm điểm bắn phá vùng giải phóng và kìm kẹp nhân dân Bắc Củ Chi tháng 6 năm 1964, khu ủy Sài Gòn gia định chủ trương. Đây là quang cảnh đào địa đạo. Các hình tượng ở đây thể hiện một tổ đào địa đạo gồm một người đang bước vào đường hầm, một người đang phối khi đất ra miệng khí, một người đang dùng cù móc kéo đất lên trên, một người bưng đất đi đổ vào miệng trên. Mỗi tổ đào địa đạo từ 3 đến 5 người. Trước tiên, đào sâu xuống khoảng 4 m đến 5 m, rộng 60 đến 70 cm, gọi là miệng thí. Khu tái hiện vùng giải phóng là hạng mục tham quan chỉ có tại địa đạo Bến Dược. Đây là nơi chúng ta có thể tìm hiểu thêm về lối kiến trúc, nhà cửa, cuộc sống sinh hoạt, chiến đấu cùng những mất mát của quân và dân Củ Chi trong giai đoạn từ năm 1961 đến năm 1972. Khu vực này được chia thành nhiều không gian tái hiện khác nhau, các hiện vật đều được dựng lại theo hướng chân thật, kết hợp hình tượng nhân vật cho cảm giác khá sống động. Cũng như ngoài thuyết minh viên theo đoàn thì tại mỗi địa điểm đều có thuyết minh tự động để bạn từ từ khám phá mà không vội vã. Đúng là tà đạo khác, cái này viết bằng phấn thật đấy mọi người. Điểm ngã bằng tin, từ trận đánh tại ngã Ba Cây Gõ, ta rút ra kinh nghiệm, trước hết là tinh thần dũng cảm, là hoàn cảnh sản xuất nông nghiệp của người dân Củ Chi trong vùng giải phóng, thực hiện khẩu hiệu Tây 못 떨어졌던 자리라고. 뭐가 들어가 있나? Đi tham quan một hồi sẽ gặp chợ quê. Ở đây thì bán một số các món ăn vặt kiểu truyền thống, như kiểu khoai này, mì này, rồi các loại chè, bánh, các thứ. Mọi người có thể ăn cho đỡ mệt. Và thật sự là mặc dù là tháng 12 nhưng mà đi tham quan vẫn rất là nóng nha. Món bánh lọt này đánh giá một cách nghiêm túc là không ngon lắm nhé. Ăn nó cứ bị nhạt nhạt ấy. Đây là trạm xá công dân y huyện Củ Chi. Tuy điều kiện khó khăn thiếu thốn nhưng Đảng bộ chính quyền huyện Củ Chi rất quan tâm đến việc chăm sóc sức khỏe, điều trị cho nhân dân, du kích, bộ đội. Nơi điều dưỡng thương binh sau phẫu thuật có hình tượng một cô y tá đang tiêm thuốc cho một thương binh nằm trên võng. Đây là ăn vào bếp Hoàng Cờm, bếp nè. Trời ơi, sao có gì đến tối vậy? Ở đây có một cái hầm xuyên. Wow. Chui. Ui, ui, con gì? Vừa thấy con gì nó bay, giật hết cả mình. Ở đây một mình sợ phết các bạn ạ. Bé đến nơi rồi. Mọi người không biết đi đâu hết rồi. Mình sẽ trái sẽ phải đây. Can tội lúc nào cũng đi một mình, bây giờ không biết đang ở đâu luôn rồi. Còn bên đây là chắc là nhà chính rồi. Điểm cuối của khu tham quan vùng giải phóng là nhà trưng bày sa bàn và phim 3D tái hiện lại 19 ngày chiến đấu của quân và dân Củ Chi đánh bại trận càn Cedar Falls của quân đội Mỹ. Tính đến tháng 1 năm 1967, đây là cuộc hành quân lớn nhất mà quân Mỹ triển khai trong chiến tranh Việt Nam, với mục tiêu xóa sổ vùng Tam Giác Sắt, một trong những thành trì cách mạng lớn nhất của miền Nam. Tuy nhiên, kết quả là quân Mỹ san phẳng mặt đất Củ Chi nhưng lại không thể xóa sổ hệ thống địa đạo chằng chịt như một thành phố dưới lòng đất. Sau khi không thể khuất phục được vô số hầm hố, bẫy trông cùng những người du kích xuất hiện bất thình lình, Mỹ đã phải kết thúc sớm cuộc hành quân Cedar Falls bởi tổn thất lực lượng và áp lực từ dư luận quốc tế. Sa bàn tái hiện Cedar Falls chỉ có tại địa đạo Bến Dược, sử dụng kết hợp chuyển động, âm thanh, ánh sáng, khói lửa khá hiện đại. Điểm trừ có lẽ là phần thuyết minh hơi nhỏ, lại dùng tiếng miền Nam nên mình nghe không rõ lắm.
Cedar-Force là cuộc hành quân có quy mô lớn nhất vào Củ Chi của quân đội Mỹ và đồng minh với hơn 30.000 quân, 23 tiểu đoàn chiến đấu gồm các lực lượng tinh nhuệ nhất như sư đoàn 1 Anh Cả Đỏ, sư đoàn 25 tia chớp nhiệt đới và lữ đoàn dù 173, trung đoàn kỵ binh thiết giáp số 11, 8 tiểu đoàn pháo 105 ly, 2 tiểu đoàn pháo 15 ly, không quân chiến thuật, gian quyền, công binh, hóa học, chó bẹt rê v.v. Quân Mỹ cũng sử dụng những khí tài quân sự mạnh nhất như xe bọc thép M113, xe chiến đấu M151, trực thăng UH-1, OH-6, máy bay chiến đấu F-4, máy bay ném bom B-52 v.v. Annihilation is the mission. We have to evacuate all villagers, then bring down a total destruction to the area and turn it into a weapons-free zone. We will use any means necessary to bring the VC out of their towns. 1967, trận càn Cedar-Force của quân đội Mỹ chấm dứt. Có một điều người Mỹ thành công, đó là hủy diệt hoàn toàn sự sống ở vùng đất này. Quân Mỹ đã công bố là đã phá được tổng cộng 9.445 mét địa đạo của Việt Cộng. Con số này quá nhỏ so với hệ thống hàng trăm km địa đạo ở Củ Chi. Điều cơ bản là quân Mỹ không thực hiện được mục tiêu triệt hạ vùng tam giác sắt. Căn cứ Củ Chi vẫn ở đó hiên ngang tồn tại. Sau 18 ngày diễn ra trận càn, 3.500 quân hầu hết là Mỹ bị tiêu diệt, 130 xe tăng xe bọc thép bị bắn cháy và phá hỏng, 28 máy bay hầu hết là trực thăng bị bắn rơi. Tướng Marshall cho biết, hệ thống hầm ngầm không bị triệt phá mà chỉ bị hư hại. Cuộc điều tra cho biết ngay khi quân chúng ta chưa rút hết khỏi khu tam giác sắt thì Việt Cộng đã quay lại đó từ trước rồi. Những người cách mạng vẫn làm chủ vùng đất này cho đến ngày toàn thắng. Hiện tại là khoảng 1:30 chiều và mình đã tham quan xong vùng giải phóng rồi. Tại vì là mình vừa đi vừa quay chụp cho nên là thời gian sẽ lâu hơn mọi người một chút. Còn nếu như mà chúng ta đi tham quan với tốc độ bình thường thì chắc khả năng là chỉ trong vòng 1 tiếng là có thể hết được vùng giải phóng. Và cái điều mà mình thấy ấn tượng nhất ở đây ý, mà chắc chắn là các bạn không thể bỏ qua, đấy chính là một thước phim 3D giới thiệu về địa đạo Củ Chi cũng như là quá trình quân và dân Củ Chi đã vượt qua sự càn quét của cuộc hành quân Cedar-Force của Mỹ. Những cái thông tin được trình bày trong đây thì mình cảm thấy là nó rất là có tính quốc tế, rất hiện đại và cực kỳ là hấp dẫn luôn đấy mọi người. Và mọi người đừng bỏ qua trải nghiệm này khi đến với địa đạo Củ Chi nhé. Ngay bên cạnh vùng giải phóng chính là nơi trưng bày vũ khí, khí tài của quân đội ta và quân đội Mỹ, đồng thời là khu vực khám phá địa đạo. Ở đây có cả màn hình cảm ứng tương tác để các bạn xem toàn cảnh bến dược ở định dạng 3D nữa đấy. Đây quầy soát vé này. Soát vé xong rồi mình sẽ đi vào trong, có hướng dẫn sẽ đón. Giữ cái vé này cho cẩn thận nha. Theo mình biết, hệ thống địa đạo vốn có 3 tầng, độ sâu từ 3 đến 10 mét dưới lòng đất. Tuy nhiên, hiện tại khu vực tham quan chỉ ở độ sâu tương đương với tầng 1, tức là khoảng 3 đến 4 mét thôi. Địa đạo cũng được gia cố, mở rộng, chiếu sáng so với nguyên gốc để du khách vừa có cảm giác chân thật nhất, vừa đảm bảo an toàn. Tổng chiều dài hệ thống địa đạo ở vùng Củ Chi lên đến 250 km, tuy nhiên không phải toàn bộ để được bảo tồn nguyên vẹn, cũng như phần cho phép du khách tiếp cận chỉ là con số rất nhỏ mà thôi. Anh đưa hai thẳng là đó. Khi mà xuống hết đó, cái người cuối cùng có nhiệm vụ sẽ đẩy cái nắp lại luôn, ngụy trang lại luôn. Đây nó đặt Wow. Rồi xíu. Đứng lên cái nắp luôn, ai đứng lên. Đại lệch rồi, đại lệch rồi, đại lệch rồi. Không bị Mỹ dí mà ông cười tươi á. Anh mày đi luôn anh kia được hả? Thử luôn đi anh. Ôi trời. Ôi trời. Rồi, tắc đường rồi. Tại vì đó. Anh bị tắt đường. Tắc đường. Ủa? Có cái tình đó của Soli không? Còn cái tình đâu? Cái tình đâu? Ui. Ôi mà dốc ghê ra. Đấy. Đó nào. Đi có xíu.
15 mét. Sao 15 mét. Đi thì siêu ngắn nhưng mà hơi mệt tại vì vừa phải cúi vừa phải leo. Ôi cái này được mấy găng tay. Ở đây cái máy chưa thử rồi. Chắc không đến 30 cm. Sẽ tham quan lại những cái bẫy trong tre nha. Đây là những cái vũ khí mà trong chiến tranh du kích mình sử dụng để mình đánh với Mỹ ha. Đầu tiên là mình sẽ đào một cái hố sâu 2,5 mét hoặc là 3 mét. Cây tre nó sẽ dốc nhọn, mình cắm ở dưới, và bên trên mình sẽ ngụy trang lại. Ví dụ như ở ngoài đó lá thì đây mình ngụy trang lá, ở ngoài đó cỏ thì đây ngụy trang cỏ. Thì khi mà lính Mỹ đi tràn đến đây nó không biết nó dập rớt dưới trong nó sẽ đập. Nhưng mà ở đây chỉ là trong tre thôi, tí xíu nữa cuối tour đó gia đình mình sẽ thấy một cái nhà trưng bày nó có 10 mấy loại trong, đó có trong sắt, trong tre mà trong sắt đủ loại trong. Này nhớ xe mới đừng thử ha. Đi giỏi rồi đâu? Đi không? Đi bò chứ đâu? Bò. Ôi chị ra chứ. Hầm 15 mét. Nếu bảo là bò. Ây ạ. Mình cũng nên thử thách 30 mét không? Wow. Cảnh họp cách mạng. Anh ơi 30 mét là bên nào đi anh? Đang đi thử cái hầm 30 mét theo kênh chị Tây. Thử thách sức khỏe xem. Anh hướng dẫn viên bảo là khỏe thì ăn đi, yếu thì đừng cố. Mình nghĩ là mình cũng khá là khỏe. Không dành cho người nước ngoài. Wow. Ui, siêu thấp luôn. Nói chung ai mà cao 1m8, 1m9 ra đây là cũng khổ đấy. Nhưng mình 1m6 là vẫn thoải mái lắm. Nè, nóc hầm nè. Đây là đang ngồi sổ. Một đoạn rất là dài nữa thì mới đến nóc hầm. Yeah. Đang chờ các anh chị phía trước xẹp làm gì đó. Hầm này thực ra là không đáng sợ đâu, tại vì là đều có lắp đèn hết này. Đấy. Nên là nếu mọi người có sức khỏe thì mọi người vẫn đi thoải mái thôi. Miễn là chú ý giày dép, cẩn thận đừng đi loại dễ trượt là được. Vào đây thì hơi mệt, hơi nhiều mồ hôi một tí, nhưng nhìn chung là mình đánh giá là không quá sức đâu. Đúng không? Khỏe hết. Ôi. Chính xác là chúng chỉ định cho người bị thoát vị đĩa điện đau lưng đau vai. Tại vì nó rất là... Ủa? Chết rồi, điên nào vậy? Tiếp từ đây thôi mà. À, đi một hồi bắt đầu bị mỏi chân nha. Tại vì cứ phải cúi. Hay. Ôi, đường này có nhiều lỗ đâu ta? Đường này cụt rồi mà. À, vẫn còn ạ. Wow, nãy mình chưa đi. Còn tiếp đường này nha. Leo một lần thì ok, mà leo đến lần thứ hai là mệt nha. Ở đây có một cái ở đây có một cái lỗ thông khí, cho nên là mệt thì ngồi nghỉ thôi. Mệt thì ngồi sớm. Bên này thì không đi được rồi này, bên này không đi được này. Nghỉ tí rồi đi tiếp. À, mỏi chân, duỗi chân thoải mái, duỗi chân thoải mái. Ui giời ơi, giờ thấy cả mình có con rơi má ơi. Lên rồi. Ây da. Ý.
Mình đang ở cái hầm đây nè. Mệt quá. Đây. Đây là cái đường mình ra. Không biết là đoàn kia đi đâu mất rồi. Chẳng có ai ở đây cả. Hự. Lên nào. Đây. Cái hầm mình vừa chui lên đây. Ở đây còn một cái hầm nữa. Không biết dẫn đi đâu, tò mò quá. Đi vào xem thử. À. Ở đây có một cái láng. Mọi người không khai thác cho nên tối qua. Bên này vẫn còn này. Wow. Nhiều thật sự luôn. Đi ra kiểu mồ hôi nhễ nhại. Không mệt lắm nhưng mà cũng phải thở gấp đấy. Hầm hào dày đặc luôn. 250 km thì thật sự là một con số hết sức là khổng lồ luôn á. Cha ông ta ngày xưa quả thật là vĩ đại. Thế là đi hết rồi đấy. Đến đây là khu nghỉ ngơi để mọi người rửa tay này, ăn sắn luộc này. Và hết tour rồi đấy. Nước ống tre hay ghê. Sắn. So today we keep the small Là tunnel for món young ngồi. generation if they want to learn history about Vietnam War. You can see something from outside like a sandal workshop where we cut the sandal from rubber tire. Next one that's a small museum. They show you many kinds of booby traps. And the last one that's a big memorial temple. Ở dưới điểm cuối chỗ dừng ăn cơm còn có một cái hầm nữa này. Xuống dưới đây thì có một hầm địa đạo nho nhỏ. Ai, bên trong kia có bếp hoàng cầm kìa. Nào, đi vào xem thử. Wow. Wow. Bếp nè, ra đằng sau nè. Sang thử bên này. À, bên này là khu họp. Người ta nấu khoai sắn ở đây luôn thật đấy mọi người. Củi vẫn đang cháy này. Mình lên kia mình xem có thấy khói không nhé. Không thấy khói nhá. Ở đây có hầm địa đạo không cấm tham quan nhưng mà không có đèn. Không sao, mình có đèn đây rồi. Mình đi vào thử một xíu thôi. Wow. À đây là đây có đèn nè. Đây là gì đây? Phòng thư ký tư lệnh. Đi tiếp nào. Đây là ở ngay lán nghỉ nha. Wow. Ui. Vi diệu. Ôi trời ơi mẹ ơi. Rơi. Hello rơi. Chào buổi chiều. Ui. Đây là một hầm ngủ. Ôi, mình đi nhiều mình mỏi chân quá. Đây là một hầm ngủ. Rồi bên hầm ngủ này tiếp tục có một cái hầm đi xuống. Đi xuống thử. Đây là hầm tầng 2 hay sao? Ôi dồi ôi, này nó hút máu không? Thôi mày đừng hút máu tao nhé. Ta không chơi với mày đâu. Wow. Đây là vương quốc của rơi. Loại rơi này bé. Hôm nay thì người của mình vẫn quay được. Người nào to thì hơi khó quay thôi. Qua đây có ánh sáng rồi. Wow. Đây là bàn của ban liên lạc. Lên. Mình vừa đi từ đâu vào nhỉ? Mình mất trí nhớ rồi. À, mình đi từ bên kia. Mình qua bên này. Có một đoạn ngắn xíu thôi à? Hình như lối bên này là lối về. Lối bên này là lối quay lại thì phải. Mình đang muốn quay lại cái hầm đầu tiên. Mình chưa được chui cái hầm đấy. Bây giờ thì mình sẽ chui thử cái hầm này. Chiếc hầm siêu nhỏ làm chấn động các du khách quốc tế đây.
Mở ra một cái là gió vù vù luôn. Và kích thước lỗ thì rất là bé. Mình nghĩ là nó khoảng 30 cm. Ôi dồi. Nhưng cái nắp này rất là nặng nha. Ta-da! Bất ngờ chưa? Ôi, không lên được. Ôi. Ui dồi ôi. Buồn hết chân tay rồi. Rồi, bây giờ thì chúng ta cùng vào bên trong hầm nhá. Đây. Bên này là không có gì. Đây là đường xuống này. Đó, đây là đường xuống. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi 15 mét đường này. Ủa, cái gì đây? À, một căn hầm. Tiếng gió hóa ra là được tạo ra chứ không phải tiếng gió thật. Họ có một cái máy phát. À, đi nhanh với mình sắp hết pin. Bên này chẳng có gì cả, đúng không? Mình không nhìn thấy gì. À, bên này là cái nắp hầm mà. Ui, kia rồi, mọi người có thấy một ít ánh sáng không? Đây. Kia là chỗ mình vừa mới lên. À, chỗ kia kìa. Nói chung kinh nghiệm là khi tham quan địa đạo Củ Chi thì mọi người nên mang ô, mũ, nón. Tại vì trời sẽ khá là nắng này, cộng thêm với là mặc quần áo dài tay. Tại vì nếu mà mặc quần áo ngắn tay thì leo trèo hầm này sẽ bẩn giống như mình. Đó. Trên đường về, các bạn có thể ghé vào mua quà lưu niệm và nhớ chuẩn bị sẵn tinh thần để ngồi xe buýt thêm khoảng 2 tiếng rưỡi nữa. Giờ thì tạm biệt và hẹn bạn ở tập sau cùng mình đến Bảo tàng Chứng tích Chiến tranh và tìm hiểu lý do tại sao nơi đây tuy nổi tiếng bậc nhất với du khách quốc tế ở thành phố Hồ Chí Minh nhưng lại có khá ít khách Việt Nam lui tới nhé. Thông tin về chuyên đề những sự thật lịch sử, tóm tắt lịch sử.